Quốc Anh chào tất cả các bạn đang dõi theo kênh Trị liệu tâm trí và cân bằng năng lượng. Quốc Anh cầu chúc mọi phước lành đến với tất cả chúng ta. Mỗi ngày, chúng ta cùng nhau cộng hưởng lời cầu nguyện gửi đến Quan Thế Âm Bồ Tát. Bồ Tát là người giúp đỡ người khác. Nếu bạn có thể giúp đỡ mọi người, bạn chính là Bồ Tát. Và nếu tôi có thể giúp đỡ mọi người, tôi cũng là Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát cứu độ tất cả chúng sinh, giống như hiền mẫu yêu thương con cái của mình vậy. Cho nên Quan Thế Âm hiện thân là nữ nhân, mở rộng tình yêu vị tha, yêu thương đại chúng, trở thành Bồ Tát bình đẳng từ bi. Quan Thế Âm Bồ Tát tay cầm tình bình cùng dương liễu, biểu thị Bồ Tát cứu độ thế gian với tâm từ bi rộng lớn, cứu độ chúng sinh trong lòng tràn ngập nhiệt não. Quan Thế Âm Bồ Tát có thể cảm nhận được nỗi đau của chúng sinh. Lúc thì lấy nước cam lộ trong bình rác khắp thế gian, khiến cho tất cả chúng sinh trong cơn nóng nảy đều được mát mẻ. Chúng sinh tín ngưỡng Quan Thế Âm Bồ Tát, được trợ lực từ nước cam lộ của Bồ Tát, dập tắt sự nóng nảy trong lòng. Lúc nào cũng thành kính lễ niệm Quan Âm, có thể được Bồ Tát từ bi cứu hộ. Tâm lý trao đổi lợi ích phổ biến trong tín ngưỡng Quan Âm. Tín ngưỡng Quan Âm nên thật lòng chân thành, chứ không phải đau khổ mới tạm thời ôm chân Phật. Chỉ có bình thường trung thành chân thành mới có thể cùng Bồ Tát đại bi nguyện lực tương ứng. Giống như khi bị bệnh, người ta tin tưởng bác sĩ chẩn đoán và điều trị. Một khi bệnh tốt sẽ hoàn toàn quên lời dặn dò của bác sĩ. Như vậy tự nhiên sẽ không có sức khỏe lâu dài. Không chỉ là trong quá trình điều trị bệnh, mà còn cần duy trì và thúc đẩy sức khỏe khi không có bệnh tật. Tín ngưỡng Quan Âm Bồ Tát cũng nên trung thành theo đuổi vào thời bình. Như vậy chúng ta sẽ dễ dàng kết nối với Quan Thế Âm Bồ Tát khi chúng ta cần được trợ lực. Và ngay bây giờ, hãy thả lỏng toàn thân, hít vào thật sâu, thở ra thật nhẹ nhàng. Hít vào thật sâu, thở ra thật nhẹ nhàng. Các bạn hãy lắng nghe những lời cầu nguyện. Nhất tâm trong chánh niệm. Quán Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại, tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại, tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại, tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát.
tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan.
tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quán Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quán Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh,
minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quán Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi,
giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quán Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quán Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quán Thế Âm Bồ Tát truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quán Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Quan Thế Âm Bồ Tát từ bi và vĩ đại. Tôi nguyện cầu tôi luôn được soi sáng bởi tâm đại từ đại bi. Nguồn ánh sáng thiêng liêng từ Quan Thế Âm Bồ Tát
truyền đến trường năng lượng hào quang của tôi, giúp tôi luôn bình tĩnh, minh triết và khôn ngoan. Tôi luôn được an toàn trong sự che chở của Quan Âm Bồ Tát. Tôi trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu đến khắp mọi nơi. Tôi đồng nhất năng lượng của tôi với năng lượng đại từ đại bi. Tôi luôn được Quan Thế Âm Bồ Tát phù hộ. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi biết ơn Quan Thế Âm Bồ Tát.